Công việc của hàm D mà bạn đã học trong video trước là nhập vào hai khuôn mặt và cho bạn biết chúng giống nhau hoặc khác nhau như thế nào. Một cách tốt để làm điều này là sử dụng mạng Siamese. Hãy cùng xem. Bạn đã quen với việc nhìn thấy hình ảnh xác thực như thế này, nơi bạn nhập một hình ảnh, giả sử x1, và thông qua một chuỗi các lớp tích chặt, gộp và kết nối đầy đủ. Cuối cùng có một vector đặc trưng như vậy. Và đôi khi điều này được đưa vào một đơn vị softmax để phân loại, nhưng chúng ta sẽ không sử dụng điều đó trong video này. Thay vào đó, chúng ta sẽ tập trung vào vector này. Giả sử 128 số được tính toán bởi một số lớp được kết nối đầy đủ sâu hơn trong mạng. Và tôi sẽ đặt tên cho danh sách 128 số này. Tôi sẽ gọi đây là f của x1, và bạn nên nghĩ f của x1 như là một mã hóa của hình ảnh đầu vào x1. Vì vậy, nó đã lấy hình ảnh đầu vào, ở đây là hình ảnh của Cain, và nó biểu diễn lại nó dưới dạng một vector gồm 128 số. Cách bạn có thể xây dựng một hệ thống nhận dạng khuôn mặt là, nếu bạn muốn so sánh hai bức ảnh, giả sử bức ảnh đầu tiên này với bức ảnh thứ hai ở đây, những gì bạn có thể làm là đưa bức ảnh thứ hai vào cùng một mạng Neutron với các tham số giống nhau, và nhận được một vector khác gồm 128 số đại diện, hoặc mã hóa bức ảnh thứ hai. Vì vậy, tôi sẽ gọi hình ảnh thứ hai này. Vì vậy, tôi sẽ gọi mã hóa của hình ảnh thứ hai này là f của x2. Và ở đây tôi đang sử dụng x1 và x2 chỉ để ký hiệu hai hình ảnh đầu vào. Chúng không nhất thiết phải là ví dụ đầu tiên và thứ hai trong tập huấn luyện của bạn. Nó có thể là bất kỳ hai bức ảnh nào. Cuối cùng, nếu bạn tin rằng những mã hóa này là một sự đại diện tốt cho hai hình ảnh này, những gì bạn có thể làm là sau đó xác định hình ảnh D của khoảng cách giữa x1 và x2 là chuẩn của sự khác biệt giữa các mã hóa của hai hình ảnh này. Vì vậy, ý tưởng này về việc chạy hai mạng Neutron tích chập giống hệt nhau trên hai đầu vào khác nhau, và sau đó so sánh chúng, đôi khi được gọi là kiến trúc mạng Neutron Siamese. Và nhiều ý tưởng tôi trình bày ở đây đến từ một bài báo của Janev Thockman, Min Yang, Marco Villaranzato và Leo Wolf trong một hệ thống mà họ đã phát triển có tên là DeepFace. Vậy làm thế nào để bạn huấn luyện mạng Neutron Siamese này? Hãy nhớ rằng hai mạng Neutron này có cùng tham số. Vì vậy, những gì bạn muốn làm là thực sự huấn luyện một mạng Neutron để mã hóa mà nó tính toán tạo ra một hàm D cho bạn biết khi nào hai bức ảnh là của cùng một người. Vì vậy, chính thức hơn, các tham số của mạng Neutron xác định một mã hóa f của xy. Vì vậy, với bất kỳ hình ảnh đầu vào xy nào, mạng Neutron sẽ xuất ra mã hóa 128 chiều f của xy này. Vì vậy, chính thức hơn, những gì bạn muốn làm là học các tham số để nếu hai bức ảnh C và XJ là của cùng một người, thì bạn muốn khoảng cách giữa các mã hóa của chúng phải nhỏ. Và trong slide trước, tôi đã sử dụng x1 và x2, nhưng thực ra đó là bất kỳ cặp C và XJ nào từ tập huấn luyện của bạn. Và ngược lại, nếu C và XJ là của những người khác nhau, thì bạn muốn khoảng cách giữa các mã hóa của chúng phải lớn. Vì vậy, khi bạn thay đổi các tham số trong tất cả các lớp này của mạng Neutron, bạn sẽ có các mã hóa khác nhau. Và những gì bạn có thể làm là sử dụng lan truyền ngược để thay đổi tất cả các tham số đó để đảm bảo các điều kiện này được thỏa mãn. Vì vậy, bạn đã học về kiến trúc mạng Siamese và có ý thức về những gì bạn muốn mạng Neutron xuất ra cho bạn về mặt những gì sẽ tạo ra một mã hóa tốt. Nhưng làm thế nào để bạn thực sự xác định một hàm mục tiêu để làm cho mạng Neutron của bạn học cách làm những gì chúng ta vừa thảo luận ở đây? Hãy xem cách bạn có thể làm điều đó trong video tiếp theo bằng cách sử dụng hàm mất mát bộ 3.